Các bạn có bao giờ nghe chuyện người Nhật chặt cả cái cây chỉ vì có người xin vài quả hoặc có người đến chụp ảnh hay chưa? Nghe thì hơi khó tin phải không nào? Ở Việt Nam mình, nhà nào có cây na, cây xoài, cây táo, sai quả, trẻ con hàng xóm trèo đến hái trộm, còn chả chặt, cùng lắm là mắng một trận, xong đâu lại vào đấy. Thậm chí càng sai quả thì càng khoe. Đấy, xoài nhà tôi năm nay chĩu chịt, ăn không hết, còn cho cả xóm. Ấy vậy mà ở Nhật Bản, nhiều thực tập sinh, du học sinh Việt Nam kể lại, hôm trước đi làm về, thấy cây táo, cây hồng sai chĩu quả, tiện miệng xin chủ nhà mấy quả. Chủ nhà cười to, cho ngay, rất vui. Nhưng hôm sau quay lại thì cây đã biến mất, họ đã chặt sạch, không còn cái cây nào ở đó cả. Hai câu chuyện tương tự cũng nói đó là liên quan đến vấn đề chụp ảnh, check-in ở một chỗ. Với người Việt Nam mình rất là bình thường, nhà có cái gì đẹp, có cái gì hay, người ta đến thì mình lại càng thích. Thế nhưng ở Nhật thì lại khác. Chuyện này làm cho nhiều người ngỡ ngàng, rồi nó lan truyền trên báo chí, mạng xã hội, trở thành một giai thoại Nhật Bản. Nhưng thực hư như thế nào? Người Nhật có thực sự có quy tắc ngầm như vậy hay chỉ là một vài trường hợp cá biệt bị thổi phồng? Và quan trọng hơn, nếu có, tại sao họ lại hành động như thế? Thực ra cái chuyện xin quả chặt cây gây sốc với chúng ta chủ yếu vì nó trái ngược hoàn toàn với thói quen của người Việt Nam. Ở Việt Nam, cây ăn quả gần như là gắn liền với tuổi thơ. Ai mà chẳng có ký ức trèo cây ổi, bẻ quả khế, ăn vặt ngay dưới gốc cây. Có khi đi qua ngõ chỉ cần khen, cây đẹp quá, sai quả thế là chủ nhà đã chạy cho hái vài quả mang về. Người Việt mình coi đó là chuyện bình thường, đó là sự hiếu khách. Trái cây mọc ra là để ăn, mà ăn thì phải chia sẻ, cho người khác cũng là cái phúc, vui là chính. Còn người Nhật thì khác hẳn. Một câu chuyện nhỏ thôi, nhưng nó phơi bày sự khác biệt văn hóa cực kỳ sâu sắc giữa hai đất nước, hai dân tộc. Người Việt Nam ngạc nhiên, thậm chí sốc vì cho rằng sao lại keo kiệt đến mức ấy. Nhưng đối với người Nhật Bản, có khi họ lại chẳng nghĩ vậy. Với họ, chặt cây là một quyết định hợp lý. Người Nhật từ lâu đã được biết đến là một dân tộc sống rất kín đáo và đề cao danh giới cá nhân. Trong văn hóa của họ, cái gọi là không làm phiền người khác gần như là kim chỉ nam trong ứng xử xã hội. Điều này ăn sâu từ cách nói chuyện nhỏ nhẹ nơi công cộng đến việc giữ im lặng trên tàu điện, thậm chí cả cách xây dựng nhà cửa, tường cao, rào kín, cửa sổ cũng đóng kín để hạn chế ánh mắt dòm ngó của hàng xóm. Chính vì vậy với họ, việc có ai đó đến xin quả từ cây trong vườn không đơn giản là chuyện cho hay không mà là một sự đụng chạm vào ranh giới riêng tư. Một lần thì không sao, nhưng nếu hôm nay có một người xin, ngày mai lại có một người thấy thế rồi bắt chước lại xin, thì dần dần cái cây nó vô tình lại trở thành cái cớ để nhiều người lạ ghé đến. Cái không gian vốn dĩ là riêng tư của họ bây giờ sẽ bị biến thành một nơi mà người ngoài để ý, thậm chí là soi mói. Và người Nhật vốn rất nhạy cảm với việc bị ngó nhìn. Họ không thích người khác đánh giá về cách sống của mình, cũng không muốn bị bàn tán rằng nhà này có cây sai quả, cho ai thì hết mất. Trong một xã hội coi trọng thể diện và sự yên bình, điều đó được coi là phiền phức với người Nhật Bản. Và để giải quyết dứt điểm vấn đề, nhiều người chọn cách cực đoan nhưng gọn gàng, chặt cây. Một khi cây không còn nữa thì cũng chẳng ai xin được, chẳng ai tự tiện hái và cũng chẳng ai có lý do để mà soi xét. Như vậy, chủ nhà yên tâm tuyệt đối, không cần lo chuyện phải giải thích thế nọ, giải thích thế kia, từ chối hoặc là sợ bị dị nghị. Nghe thì có vẻ hơi quá đáng, chặt cả cái cây chỉ vì vài quả, nhưng thực chất nó phản ánh đúng triết lý của người Nhật. Thà phòng xa, tránh phiền phức ngay từ gốc rễ, còn hơn để sau này phải mệt mỏi giải thích, tranh cãi hoặc đối mặt với những rắc rối không đáng có. Ví dụ ở Việt Nam, nếu hàng xóm sang xin quả xoài, mình cho ngay không chỉ một quả mà vài quả rồi còn bảo ăn đi, xoài nhà tôi chua lắm, rụng đầy sân đấy mà. Nhưng ở Nhật cho rồi thì lại phải nghĩ tiếp, liệu lần sau họ có đến xin hay không, người khác nhìn thấy có xin nữa hay không, nếu không cho thì liệu họ có nghĩ mình là keo kiệt hay không. Hàng loạt những câu hỏi ấy khiến người Nhật cảm thấy không thoải mái và giải pháp chặt cây trở thành một cách xử lý triệt để, gọn gàng, đúng kiểu của người Nhật. Họ thích sạch sẽ, thích rõ ràng và không thích rườm rà. Đó là lý do liên quan đến văn hóa và cách sống. Và một trong những lý do khác quan trọng khiến người Nhật sẵn sàng chặt cả cái cây vì sợ người khác xin quả thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Ở Nhật Bản, hệ thống luật pháp cực kỳ nghiêm ngặt và quan niệm về trách nhiệm khác xa với cách nghĩ, khác xa với tư duy của người Việt Nam mình. Ở Việt Nam, nếu trẻ con hàng xóm leo sang vườn nhà ai đó, trèo cây ăn trộm quả ổi rồi chẳng may trượt ngã chẳng hạn, thì phản ứng thường thấy là bố mẹ mắng, tại sao mày lại đi ăn trộm rồi lại bị ngã? Gia chủ có khi còn nói thêm, cho chừa, lần sau bớt ăn trộm, bớt ăn cắp, bớt tham. Tức là lỗi hoàn toàn thuộc về đứa trẻ, không ai nghĩ đến chuyện chủ nhà phải chịu trách nhiệm. Nhưng ở Nhật thì hoàn toàn khác. Ở đó khái niệm trách nhiệm quản lý tài sản rất rõ ràng. Nếu bạn sở hữu một ngôi nhà, một khu vườn hay thậm chí là một cái cây, thì bạn phải đảm bảo rằng tài sản của mình không gây nguy hiểm cho người khác. Kể cả khi người khác tự ý xâm nhập, tòa án vẫn có thể xem xét trách nhiệm của bạn.
Ví dụ nếu có người trèo qua hàng rào vào hái quả, chẳng may mà gã gãy chân chẳng hạn, họ hoàn toàn có thể kiện chủ nhà vì không đảm bảo an toàn, và trong nhiều trường hợp, tòa án sẽ buộc chủ nhà phải bồi thường. Có những vụ kiện ở Nhật từng xảy ra chỉ vì một cành cây đổ ra đường làm xước xe ô tô, hay là một quả hồng rụng trúng người đi bộ. Chủ nhà phải bồi thường thiệt hại có khi lên tới cả hàng trăm man. Chính vì thế, nhiều người Nhật chọn cách an toàn tuyệt đối. Thay vì để một cái cây ăn quả trong vườn vốn có nguy cơ thu hút người lạ, trẻ con hay thậm chí là động vật, họ chặt luôn cho gọn. Không có cây thì cũng chẳng có rủi ro nào xảy ra, và quan trọng nhất, chẳng ai có thể kiện tụng gì mình cả. Ở Nhật, việc bị kiện không phải là chuyện nhỏ, ngay cả một vụ việc tưởng chừng như vặt vãnh cũng có thể dẫn đến một khoản bồi thường lớn. Chỉ cần nghĩ đến viễn cảnh ấy thôi, nhiều người Nhật đã thấy lỗ hơn rất nhiều so với niềm vui giữ lại cái cây ở trong vườn chỉ để người khác xin vài quả. Ví dụ từng có một sự việc từng gây rúng động tại tỉnh Kanagawa. Một cây cổ thụ ven đường trong khu dân cư bất ngờ đổ xuống, đè trúng một người đi xe khiến người này tử vong. Sau khi xem xét, tòa án kết luận rằng chính quyền địa phương đã thiếu trách nhiệm kiểm tra, chặt tỉa cây. Kết quả là họ phải bồi thường rất nhiều tiền. Từ đó nhiều gia đình Nhật Bản cũng lo lắng. Nếu mà cây trong vườn nhà mình đổ, rơi quả hay gãy cành cây gây tai nạn cho người khác thì bản thân họ cũng sẽ bị kiện như chính quyền kia. Có vụ khác nhẹ nhàng hơn nhưng cũng khá tốn kém. Đó là một gia đình ở Kyoto có cây hồng sai quả trồng ngay sát lối đi chung. Đến mùa quả hồng rụng xuống, một bà cụ đi ngang qua trượt ngã gãy xương. Kết quả, gia đình đó phải bồi thường viện phí, cộng thêm tiền tổn thất tinh thần. Trong khi đó, ở Việt Nam, cái tư duy, cái suy nghĩ về luật pháp thì nó lại rất khác. Người ta cho rằng ai làm thì người đấy phải chịu. Trẻ con nghịch ngợm thì cứ sang mà tự chịu hậu quả. Có khi phụ huynh còn phải sang xin lỗi gia chủ vì con mình trèo cây. Cái sự khác biệt này chính là một nguyên nhân lớn khiến người Việt thấy sốc trước hành động của Nhật. Cùng một sự việc, một bên coi là có lỗi với đứa trẻ, còn một bên coi là trách nhiệm của chủ nhà. Một khía cạnh khác cũng trong văn hóa Nhật Bản, đó là họ không thích mắc nợ ai, cũng không muốn ai mắc nợ họ. Nếu cho một lần sau bạn lại xin thì sao? Mà nếu không cho nữa, dễ bị nghĩ là keo kiệt. Thế là cách dứt điểm nhanh nhất, xóa hẳn vấn đề. Không cây, không quả thì sẽ không có ai xin. Nhưng liệu có phải tất cả người Nhật đều như vậy? Hoàn toàn là không, đây mới là điểm quan trọng. Câu chuyện xin quả chặt cây chỉ xảy ra trong một số trường hợp. Rất nhiều người Nhật cũng hiền hòa, thân thiện, vui vẻ, hái quả biếu hàng xóm. Nhưng vì sự đối lập quá mạnh so với thói quen của Việt Nam thì vài câu chuyện tiêu cực lại nổi bật và trở thành những giai thoại. Giống như Việt Nam có chuyện chặt chém khách du lịch chẳng hạn. Không phải người Việt nào cũng thế, nhưng chỉ cần vài vụ lan truyền là khách quốc tế sẽ nhớ mãi. Câu chuyện chặt cây của người Nhật nhìn rộng ra là bài học sốc về văn hóa. Khi sống ở một đất nước mà bạn gặp những điều trái ngược hẳn với thói quen ở quê nhà, đừng vội kết luận là họ kỳ lạ hay là họ keo kiệt, hãy thử tìm hiểu lý do đằng sau. Người Nhật chặt cây không phải vì ghét người xin quả, mà vì họ muốn tránh phiền phức, tránh rắc rối pháp lý và giữ nguyên tắc riêng tư của mình. Nó phản ánh xã hội Nhật Bản, kỷ luật, tránh va chạm, đề cao sự gọn gàng. Còn người Việt thì ngược lại, cởi mở, coi trọng tình cảm và thích sẻ chia. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.